Tuổi trẻ nó là một thời gian rất là đẹp. Nếu mà để nó trôi qua một cách không có gì đáng nhớ thì nó sẽ rất là phí. Và chắc chắn là sau này mình sẽ tiếc nuối rất là nhiều. Vậy thì thay vì mình sau này mình sẽ tiếc nuối thì hãy làm gì đó để sau này mình nghĩ lại thời trẻ của mình mỉm cười, mình cảm thấy ok. We said our last goodbye. Won't you stay tonight, even just for a moment? Perfect light, pretend we're fine, even just for a moment. Throw it over, we're so not over. Pull me close, I need closure. This is our last goodbye. Stay tonight, even just for a moment. Em bắt được con này, Con đi. Dỡ anh cái này ra cái túi ra đấy. Ơi. Nó đang không. Bye. Ui. Chị thả một kia thả cái à? Không phải, con những con này này là con gì này? Con nhỏ ấy hả? Tiếp thả đi. Mà tôi bắt được đây con cục gì, đây con cục gì không cua đâu, mà đây là con to nhất trong sự nghiệp của tôi. Mọi người có thể so sánh cái bàn tay này, nó to bằng bàn tay luôn. Đây, cho bà này. Nhất là lúc mà anh chưa kịp chuẩn bị gì em đã quay rồi.